What's up everyone? My name is Phượng. Welcome to my channel. Và hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho mọi người về cách phát âm của hai âm, đó là k và g. Hai âm này thì đều là hai âm chậm. Thế cho nên là nếu như mà trong cái quá trình bởi vì trong cái quá trình mà mình có nói tiếng Anh ấy, thì đôi khi mình không nhất thiết là phải đọc những cái âm k này ra. Và sau đây thì mình sẽ đi chi tiết hơn về cái cách phát âm của âm k. Đây là một âm vô thanh, âm k là một âm vô thanh. Thì đầu tiên thì mình sẽ đặt lưỡi ở trên cái vòm họng này. Đó, bước đầu tiên là đặt lưỡi ở trên vòm họng, và sau đó thì mình sẽ thổi ra một cái khí, nó ở chỗ đầu lưỡi. Đó, rồi cái bước sau thì mình sẽ thả lưỡi xuống, và đẩy khí ra, thả lưỡi xuống và đẩy khí ra. Ví dụ như mình có viết ở đây nhưng mà nó hơi bị ngược. Đó là từ cat, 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 cook, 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 cook. Và tiếp theo âm và đó là âm g. Hai âm này thì cách đặt lưỡi đều rất là giống nhau, chỉ có một âm là âm vô thanh và một âm là âm hữu thanh. Và âm g này mình cũng đặt lưỡi lên phía trên vòm họng. G. Và khi mà mình nghe thì cái này thì mình sẽ g, g. Mình sẽ hạ lưỡi xuống ngay lập tức, và mình sẽ không ấy, kiểu như mình sẽ không bật khí giống như âm k kia. G, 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 g. Ví dụ như âm good, good, good. Tiếp theo again, again, again. Hoặc là từ cái cổng nghĩa là g, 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 gate, g, gate, gate. Đó. Hy vọng là cái cách hướng dẫn này của mình có thể sẽ giúp được mọi người cái cách phát âm hai âm này. Nếu như mọi người gặp khó khăn gì về cái cách phát âm của hai âm này thì mọi người có thể comment xuống phía dưới. Xin chào mọi người.